xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình sẽ giới thiệu cho các bạn bộ sưu tập slime của mình nha các bạn. Đây các bạn, đây là món slime đầu tiên. Tao là Ernie. Đây là bạn gái tao, Harry. Mở ra Xin lỗi nha vì các sự bạn. bất tiện đây. Đây các bạn. Chắc bọn mày sẽ ở lại đây đêm nay. Rất là mềm và dẻo nha. Nó có độ trong suốt nè. Nhưng không phải là trong suốt hết nha. Rồi tiếp theo đó là một món slime màu xanh nha các bạn, nhưng nó rất là bự, nó bự hơn cái này và nó không được dẻo như cái này nha các bạn, nó cứng hơn rất nhiều. Nó không được dẻo như cái này, cứng hơn nhiều nha các bạn. Nó giống như dạng nó sẽ thông minh vậy á. Chưa rất là đã nha. Rồi và cuối cùng là một hũ slime trong suốt đây. Vì mình đang để đúng 6 ngày cho nó trong suốt nha các bạn, cho nên mình sẽ mở cho các bạn xem mà mình đo đụng mấy cái thôi. Rất là dịu nha. Và video mình đến đây là hết rồi, tạm biệt các bạn nha, bye.